Một vài đặc điểm của Phật giáo. Nền tảng của Phật giáo là tứ diệu đế, gồm có sự khổ, lý do tồn tại của Phật giáo. Nguồn gốc của sự khổ là do lòng ái dục. Sự diệt trừ sự khổ gọi là Niết Bàn, Nibbana, cứu cánh của Phật giáo, và con đường trung đạo dẫn đến chấm dứt sự khổ. Thế nào là chân lý cao siêu về sự khổ? Sanh là khổ, già là khổ, bệnh là khổ, chết là khổ, sống gần người mình không ưa thích là khổ, sống xa người mình thương yêu là khổ, không được điều mình mong ước là khổ, và khổ vì thân tứ đại ngũ ấm. Chân lý cao siêu về nguồn gốc của sự khổ là gì? Đó là ái dục đã dẫn chúng ta đến sự luân hồi sanh tử triền miên. Đi theo với lòng tham muốn, lúc sinh nơi này, khi sinh chỗ kia. Đó là lòng tham đắm với các thú vui nhục dục, tham đắm cuộc sống hiện hữu và tham đắm vào sự hư vô. Chân lý cao siêu về sự diệt khổ là gì? Đó là sự không còn sót lại, chấm dứt hoàn toàn lòng ái dục, sự từ bỏ, buông tha, lẩn trốn và giải thoát khỏi ái dục. Chân lý cao siêu về con đường dẫn đến sự diệt khổ là gì? Đó là bát chánh đạo, gồm có chánh kiến, chánh tư duy, chánh ngữ, chánh nghiệp, chánh mạng, chánh tinh tấn, chánh niệm và chánh định. Dù chư Phật có ra đời hay không, 4 thánh đế này vẫn tồn tại trong vũ trụ. Đức Phật chỉ chứng ngộ những chân lý mà chúng ẩn tàng trong vực thẳm vô minh của thời gian. Nói một cách khoa học, có thể gọi giáo pháp Dhamma là luật nhân và quả. Luật này bao gồm toàn bộ giáo lý của Đức Phật. 3 chân lý đầu tiên trình bày triết lý của Phật giáo. Chân lý thứ tư diễn đạt về đạo đức của Phật giáo, mà nó được xây dựng trên nền triết lý đó. Tất cả 4 thánh đế đều tùy thuộc ở chính cái thân chúng ta. Đức Phật dạy, trong cái xác thân dài một sải này, cùng với tri giác và tư tưởng, Như Lai tuyên bố về thế gian, nguồn gốc của thế gian, sự chấm dứt thế gian và con đường dẫn đến sự chấm dứt thế gian. Ở đây, danh từ thế gian nhằm chỉ cho sự khổ. Phật giáo xây dựng trên nền tảng của sự khổ, nhưng không phải do đó mà bảo rằng Phật giáo là bi quan. Đạo Phật không chủ trương hoàn toàn bi quan hay lạc quan, mà trái lại, Phật giáo thuyết minh chân lý trung đạo, nằm giữa hai thái độ ấy. Người ta có thể bảo rằng Đức Phật là bi quan nếu Ngài chỉ dạy về chân lý của sự khổ, mà không đưa ra những pháp môn để giúp con người chấm dứt được nỗi đau khổ đó. Đức Phật chứng ngộ đặc tính phổ biến của sự khổ và đã kê ra toa thuốc trị bá chứng cho bệnh khổ toàn diện của nhân loại. Theo Đức Phật, hạnh phúc tối thắng là Niết Bàn. Đó là sự chấm dứt hoàn toàn mọi nỗi khổ đau. Trong cuốn Bách Khoa Từ Điển, tác giả khi giải thích về chủ thuyết bi quan đã viết: chủ nghĩa bi quan trình bày một thái độ tuyệt vọng đối với cuộc sống, một ý niệm tổng quát và mơ hồ cho rằng đời sống con người tràn ngập nỗi khổ đau và tội lỗi. Giáo lý nguyên thủy của Đức Phật thực ra cũng lạc quan như bất cứ chủ thuyết lạc quan nào của Tây Phương. Cho rằng Phật giáo bi quan là nhằm chỉ đặc biệt áp dụng nó theo nguyên tắc của người Tây Phương, mà theo đó hạnh phúc là điều không thể có ngoài tự ngã. Người Phật tử chân chính mong ước với lòng nhiệt thành tìm đạt tới một nền hạnh phúc trường cửu. Thông thường, sự hưởng thụ các thú vui dục tình là nguồn hạnh phúc duy nhất.
và tột cùng nhất của người thế tục. Hẳn nhiên có một thứ hạnh phúc tạm bợ trong sự hưởng thụ trước rồi đam mê và hồi tưởng các thú vui vật chất thoáng qua đó. Nhưng chúng chỉ là giả dối và nhất thời. Theo Đức Phật, không đam mê ái dục là hạnh phúc cao quý nhất. Đức Phật không khuyên các đệ tử của Ngài thường xuyên nghĩ đến sự khổ và hướng đến một cuộc sống bất hạnh khổ đau. Ngài dạy họ nên luôn vui tươi và hạnh phúc, vì tâm hỷ hay vui vẻ là một trong những đức tính của sự giác ngộ. Chân hạnh phúc được tìm thấy ở trong tâm mình, và không nên quan niệm hạnh phúc là ở nơi sự giàu sang, con cái, danh vọng và chiếm hữu. Nếu những tài sản đó được sử dụng sai lầm, tạo nên bằng sự cưỡng đoạt và bất chánh, tiêu xài phung phí, hay nhìn xem với sự tham đắm, chúng sẽ trở thành nguồn gốc của mọi khổ đau, phiền não cho sở hữu chủ. Thay vì cố gắng hợp lý hóa sự khổ, Phật giáo xem sự khổ như điều dĩ nhiên và tìm nguyên nhân để diệt trừ nó. Sự khổ đau tồn tại nơi nào có lòng tham. Nó chỉ có thể đoạn diệt bằng cách thực hành theo bát chánh đạo và đạt đến hạnh phúc cao siêu của Niết Bàn. 4 chân lý này có thể chứng thực bằng kinh nghiệm. Cho nên giáo pháp của Đức Phật không đặt nền tảng trên sự sợ hãi của điều không biết, mà được xây dựng trên căn bản của những sự kiện mà chúng ta có thể khảo sát và chứng minh bằng kinh nghiệm. Bởi vậy, Phật giáo là thuần lý và thực nghiệm. Một hệ thống thuần lý và thực nghiệm như thế không thể nào chứa đựng giáo lý bí truyền hay thần bí. Do đó, Phật giáo không chấp nhận đức tin mù quáng. Ở đâu không có sự tin tưởng mù quáng, nơi đó sẽ không có sự cưỡng bức, ngược đãi hay cuồng tín. Khi đề cập đến giá trị của Phật giáo, có thể nói rằng trải qua hơn 2.500 năm phát triển hòa bình, chưa một giọt máu nào đã chảy nhân danh Đức Phật. Không một vị vua hùng mạnh nào đã vung lưỡi gươm uy quyền của mình để truyền bá Phật giáo. Và cũng chưa có một sự cải giáo nào được thực hiện bằng vũ lực hay bằng phương pháp cưỡng bách nào khác. Cho thấy Đức Phật là nhà truyền giáo hòa bình đầu tiên và vĩ đại nhất trên thế gian. Aldous Huxley đã viết: trong các tôn giáo lớn trên thế giới, duy nhất chỉ có Phật giáo đã truyền đạo mà không có sự ngược đãi, kiểm duyệt hay điều tra. Lord Russell ghi nhận: trong các tôn giáo lớn của lịch sử, tôi thích Phật giáo, đặc biệt ở hình thức nguyên thủy, bởi vì nó có rất ít sự ngược đãi. Dưới danh nghĩa của Phật giáo, không có nơi thờ phượng nào đã bị nhuốm đỏ bởi máu vô tội của Hypatia, và cũng không có một triết gia nào như Bruno đã bị thiêu sống. Phật giáo chú trọng trí thức hơn tình cảm. Phật giáo chú tâm đến nhân cách của hàng tín đồ hơn là sức mạnh về số lượng. Ngày kia, Siha, một tín đồ của Nigantha Nata Buddha, đến gần Đức Phật và sung sướng nghe những lời giảng pháp của Đức Thế Tôn. Ông liền bày tỏ ý muốn trở thành đệ tử của Ngài. Nhưng Đức Phật đã khuyên ông ta như sau: này vị cư sĩ, thực ra ông nên suy nghĩ kỹ lại. Một người xuất chúng như ông, tốt hơn, ông nên suy nghĩ cẩn thận trước khi hành động việc gì. Trưởng giả Siha, khi nghe những lời dạy bất ngờ này của Đức Phật, ông rất đổi vui mừng và thưa: bạch Đức Thế Tôn, nếu con xin làm đệ tử của một giáo chủ khác, các tín đồ của vị ấy sẽ kiệu con đi khắp đường phố và tuyên bố rằng nhà triệu phú này đã từ bỏ đạo giáo trước kia của mình để đi theo tôn giáo của họ. Nhưng bạch Đức Thế Tôn, Ngài thì khuyên con nên về suy nghĩ lại. Nghe lời giáo huấn này, con lại càng tôn kính Ngài hơn. Lần thứ nhì, kính bạch Đức Như Lai, con xin được quy y Phật, Pháp và Tăng. Phật giáo thấm nhuần tinh thần tự do tìm hiểu
và quảng đại khoan dung. Đó là giáo pháp của tinh thần rộng mở và tâm hồn thiện cảm. Một giáo lý chiếu sáng và sưởi ấm toàn thể vũ trụ bằng cả ánh đuốc trí tuệ và lòng từ bi, và chiếu rực hào quang của mình trên khắp tất cả chúng sanh đang tranh đấu lặn hụp trong biển luân hồi sinh tử. Đức Phật rất khoan hồng. Ngài không bao giờ dùng uy quyền để ban hành những giới điều răn cấm cho hàng đệ tử của Ngài. Thay vì dùng thể sai khiến, Đức Phật dạy: con nên làm điều này, con không nên làm điều kia. Ngài không truyền lệnh mà chỉ khuyên bảo. Lòng từ bi này của Đức Phật đã bao trùm khắp mọi người nam nữ và tất cả chúng sanh. Đức Phật là người đầu tiên đã cố gắng hủy bỏ chế độ mua bán nô lệ và mạnh mẽ phản đối hệ thống giai cấp suy đồi đã bắt rễ sâu xa trong lòng xã hội Ấn Độ. Đức Phật dạy không phải do sanh trưởng mà con người trở nên hạ tiện hay cao quý, mà chính do hành động của họ. Theo Phật giáo, đẳng cấp hay chủng tộc không phải là điều kiện tiên quyết để một người có thể trở thành Phật tử hay được thu nhận vào giáo hội. Dân đánh cá, người hốt rác, gái giang hồ, cùng với các chiến sĩ và đạo sĩ Bà La Môn đều được tự do chấp nhận vào giáo hội, bình đẳng hưởng mọi đặc quyền, địa vị và phẩm trật. Chẳng hạn, Ngài Ubali là thợ cạo đã được tuyển chọn trong số nhiều thánh tăng khác làm vị trưởng lão tụng đọc lại các luật giới của Phật. Ngài Sunita, một công nhân quét đường rụt rè, được Đức Phật thu nhận vào giáo đoàn và đã chứng đắc quả A-la-hán. Ông Angulimala, tên tướng cướp hung bạo, đã chịu hàng phục đi theo Đức Phật. Ông Alavaka tàn ác đã quy y Đức Thế Tôn và trở thành một bậc thánh. Cô gái giang hồ Ambapali được thu nhận vào giáo hội và đã đắc quả A-la-hán. Những trường hợp như thế có thể tìm thấy rất nhiều trong Tam Tạng kinh điển, chứng tỏ rằng cánh cửa của Phật giáo rộng mở cho tất cả mọi người, không phân biệt giai cấp, màu da hay chức vị. Đức Phật cũng đã nâng cao địa vị của hàng nữ giới bị khinh miệt và không chỉ giúp họ tiến lên đóng vai trò quan trọng trong xã hội, mà Ngài đã thành lập một giáo hội đầu tiên dành cho hàng phụ nữ xuất gia với đầy đủ các giới luật. Đức Phật không khinh rẻ nữ giới, mà chỉ ghi nhận bản chất yếu đuối của họ. Ngài công nhận thiện tâm nơi cả hai giới nam nữ, và Đức Phật đặt họ vào đúng vị trí của mỗi giới trong giáo pháp của Ngài. Nam hay nữ không phải là chướng ngại cho việc chứng đắc thánh quả. Từ ngữ Pali Matugama đôi khi được dùng để chỉ cho nữ giới, có nghĩa là người mẹ hay xã hội của những bà mẹ. Làm mẹ, người phụ nữ đã chiếm một địa vị danh dự trong Phật giáo. Cả đến người vợ cũng được xem như người bạn tốt nhất của chồng. Thật là một sự phê bình vội vã và thiên vị khi người ta than trách Phật giáo không thân thiện với nữ giới. Mặc dù đầu tiên, vì những lý do thích đáng, Đức Phật đã từ chối không chấp nhận cho phụ nữ vào giáo hội xuất gia. Nhưng về sau, Ngài đã tùy thuận theo lời thỉnh cầu của bà Di Mẫu Mahabasabade và thành lập giáo hội Tỳ Kheo Ni. Như các đức A-la-hán Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên là hai đại đệ tử của giáo hội Chư Tăng, Đức Phật đã đề cử hai vị A-la-hán Khema và Uppalavana là thủ chúng của giáo hội Tỳ Kheo Ni. Nhiều vị nữ đệ tử khác cũng được Đức Phật liệt vào hàng ưu tú và nhiệt thành của Ngài. Một hôm nọ, Đức Phật đã khuyên vua nước Kiều Tác La Kosala, người cảm thấy không vui khi nghe tin hoàng hậu vừa hạ sanh công chúa. Tâu Đại Vương, một bé gái, có khi còn tốt hơn là sinh một cháu trai. Nhiều phụ nữ vốn bị lãng quên đã tỏ ra xuất chúng trong mọi phương diện và đạt được sự giải thoát
nhờ thực hành theo giáo pháp và gia nhập giáo hội Tỳ Kheo Ni. Trong giáo hội mới này, về sau, chứng tỏ đã mang lại nguồn hạnh phúc lớn lao cho nhiều phụ nữ, hoàng hậu, công chúa, tiểu thơ trong hàng quý tộc. Các bà quả phụ, những bà mẹ cô đơn, các phụ nữ khốn cùng, cho đến hạng gái giang hồ đáng thương. Tất cả, không phân biệt đẳng cấp hay chức vị, đều cùng nhau gặp gỡ, vui hưởng hoàn toàn nguồn hạnh phúc và an lạc, cũng như được hấp thụ không khí tự do mà đã không tìm thấy ở cuộc sống giam hãm nơi lầu son và điện ngọc. Chính Đức Phật cũng ngăn cấm sự giết hại các thú vật và khuyên những đệ tử nên trải lòng từ, metta đến mọi chúng sanh, ngay cả đối với những sinh vật bé nhỏ nhất, côn trùng, đang bò dưới chân. Không ai có quyền hay lý do gì để sát hại mạng sống của kẻ khác, bởi vì sự sống là quý báu đối với tất cả mọi người. Một Phật tử chân chánh nên thực hành tâm từ đối với mọi chúng sanh và tự mình đồng hóa với tất cả, không phân biệt giai cấp, chủng tộc hay giống phái, nam, nữ. Chính lòng từ này của Phật giáo đã phá bỏ mọi hàng rào ngăn cách giữa người và người. Không có lý do gì khiến mình phải sống xa kẻ khác chỉ vì họ không cùng tín ngưỡng hay khác quốc gia. Trên bia ký đầy lòng khoan dung cao cả, đặt nền tảng ở các kinh Kunla, Vyuha và Mahavyuha, vua A Dục Asoka đã bảo: chỉ có sự hòa hợp là tốt đẹp nhất. Như vậy có nghĩa là mọi người nên vui lòng lắng tai nghe giáo lý của những kẻ khác giảng truyền. Phật giáo không giới hạn trong bất cứ một quốc gia hay dân tộc đặc biệt nào, mà đạo Phật là của toàn thể mọi người. Phật giáo không phải là quốc gia chủ nghĩa, hay nói cách khác là một hình thức của hệ thống giai cấp, được thiết lập trên một nền tảng rộng rãi hơn. Phật giáo, nếu được phép gọi như vậy, là một siêu chủ nghĩa quốc gia. Đối với người Phật tử, không có người thân kẻ sơ, không có người thù nghịch hay xa lạ, không có ai phản bội hay không thể tiếp xúc với họ. Vì lòng từ bi bao la với sự thông cảm hiểu biết đã được xây dựng trên tình huynh đệ giữa tất cả mọi chúng sanh. Người Phật tử chân chánh là một công dân của thế giới. Họ xem toàn thế giới như quê hương và tất cả là thân bằng quyến thuộc của họ. Cho nên duy nhất có Phật giáo mới gồm đủ các đức tánh khoan dung, không xâm lược, thuần lý, thực nghiệm, công hiệu và đại đồng. Phật giáo là một ảnh hưởng cao quý nhất trong mọi ảnh hưởng thống hợp và là một năng lực độc nhất có thể nâng cao thế giới con người. Trên đây là một vài đặc điểm của Phật giáo, và trong những giáo lý căn bản của Phật giáo, chúng ta có thể nói là thuyết nghiệp báo, Kamma, hay luật đạo lý nhân quả, giáo lý luân hồi, vô ngã, Anatta và Niết bàn, Nibbana.